xe gì đi một thời gian thì cũng đến lúc thay dầu thay nhớt. Chỉ có xe bò là không phải thay. Thì hôm nay con báo BMW này cũng đã đến thời hạn thay dầu thay nhớt rồi. Hóa đơn là nhiêu nha? Hóa đơn này 10.500.000. Nghỉ đi xe cho rồi. Hồi nãy là vui thôi chứ thật sự là thay dầu nhớt này là nhớt hộp số nha. Nhớt hộp số, số tự động nữa. Mà nhớt hộp số thì chi phí thay nó cao hơn thay nhớt bình thường khá là nhiều. Mỗi lần thay nhớt hộp số là phải thay luôn cả lọc nhớt. Mà nhớt hộp số là lâu lắm thì anh em mới thay một lần, chứ không phải là anh em chạy 5.000 hoặc 10.000 cây là thay như là nhớt bình thường. Khoảng thì 80.000 cây thì cái loại nhớt mình thay này thì khuyến nghị là 80.000 cây thì mới thay lại một lần. Nhưng mà chắc là thường là mình sẽ chạy 50-60.000 cây là mình thay rồi, để cho nó tốt lắm mà. 50-60.000 cây là thay rồi. Đấy, nên là chi phí nó sẽ hơi cao. Cao ở đây là lâu quá mới thay nên là nó cao, chứ không phải là nó mắc nha. Cũng chấp nhận được. Thì hôm nay thử cùng mình đi thay nhớt con BMW này, coi con xe này nó xài bao nhiêu lít nhớt, mỗi lần thay là thay bao nhiêu lít nhớt, rồi nhớt gì, bao nhiêu tiền nha. Ok, let's go. Nhớ mình có chỉ số gì không ta? Này 9G là gì vậy? Nhớt của mình là nhớt 8 cấp, xài chung với hộp nhớt của 9 cấp. Còn nhớt DCT là khác nữa, còn CVT là khác nữa, nó khác nhau. Còn cái loại này xài ok rồi, còn loại chính hãng thì một bình nó tới 600.000. À, gấp đôi này hả ta? Đúng rồi. Cái này thực chất nếu mà em báo cho khách hơi lạ một tí á, là nó một lít một bình như này là tầm 430.000 á. Là nói chung là trên lệch nhau 40 một bình đó. Dạ. Đó cho người ta chính. Nhớt mà mình thay á là nhớt gas ATF. Thì nhớt này là của hộp số, chuyên dành cho hộp số 9 cấp. Thì xe này chỉ có 8 cấp thôi, nhưng mà xài chung với hộp số 9 cấp vẫn ok. Mấy anh nói vậy á, thì mấy ông biết khác thì thấy nói ngu thì cứ chửi nha. Thì con này mới ban đầu dự tính là thay tầm 12 hay 15 lít à. Thật ra cũng dự tính thôi, nhưng mà khi mà thay á, khi mà xem kiểm tra thì tròn 18 lít và đơn giá là 390.000 một lít. Thì mấy ông tự nhân lên đi, cũng tầm 7 triệu. Tiền nhớt không là 7 triệu. Rồi kế tiếp là thay lọc nhớt nữa, thay lọc nhớt hộp số. Bên em là rõ ràng là yên tâm. Ok. Này có bảo hành không ta? Cái này là khô đâu có gì đâu bảo hành. Vậy hả? Dạ. Rồi, quay thoải mái. Ok. Không có vấn đề hết. Ngặt cái mấy con này nó xài chung, nó dính vô cái te. Còn mấy con châu Á là cái này lọc này nó rời, cạch te nó rời. Vậy là nó thường là châu Á thì người ta thay cái nào thôi, cái này châu không Á thay nó thay ở trong này thôi. Còn con mấy dòng châu Âu như BM, Mẹt này kia thay nguyên cụm này. Kể cả VinFast là bây giờ nó lấy từ cái máy của BM luôn đó, cũng thay nguyên cụm đi vậy. Thì cái lọc nhớt này, cái lọc nhớt này không là hết 3 triệu, 3 triệu tròn luôn nè. 3 triệu tròn. Rồi ngoài ra còn tiền công, tiền thợ thêm nữa. Đấy. Tiền công, nói chung tiền công thì nó cũng không có quá cao đâu, 500.000. Bên gara này nói chung làm hoài nên là ta thu không có nhiều, 500.000. Nhưng mà thấy là các giai đoạn làm cực lắm em, làm có 500.000 này thì chấp nhận được. Chỉ thôi mắc mấy cái phần vật tư rồi á, mắc mấy phần phụ tùng nhiên liệu, giá hơi cao. Đây. Thì lọc nhớt này thì thường là cái bước đầu tiên là mấy ông đem xe tới thì người ta sẽ, cái này là thay nhớt, là lấy nhớt ra từ dưới gầm luôn, cho nên là buộc là phải đem lên cầu nâng, đưa xe lên cầu nâng lên rồi ta lấy nhớt ra, rút hết nhớt ra
Rồi thì mình ở gara mình thay á, là người ta thay bằng máy, hình như cái này gọi là thay bằng phương pháp tuần hoàn hay gì đó, người ta thay bằng máy, là trong cái máy nó sẽ hút ra, rồi khi mà đổ người ta sẽ không đổ trực tiếp vào xe mà người ta sẽ đổ vào cái máy, người ta bơm từ máy người ta mới bơm vào xe. Đấy, nên là cũng đo chuẩn lắm, đo đúng số lít đàng hoàng, không lo bị ăn gian đâu nha mấy không. Nói chung là ở cái gara này á là tôi làm là mấy lần, nhiều lần rồi chứ không phải mấy lần nữa, nhiều lần rồi. Mà bên này người ta có một cái là cho quay phim chụp hình thoải mái luôn, người ta tự tin luôn, là ta tự tin anh cứ quay phim chụp hình, thậm chí livestream luôn cũng được đó, tự tin luôn mà. Thì nhớt đồ các loại, dầu nhớt rồi phụ tùng, cái nào mà mình muốn thay chính hãng người ta thấy chính hãng cho mình, còn cái nào mà muốn OEM, muốn hàng Trung Quốc nữa, hàng aftermarket thì người ta có sẵn, và cái nào là nói cái đó. Có giá đúng rồi đó thôi. Thì thường thì nhớt này tôi thay thì khuyến khích là 80.000 cây là thay một lần, nhưng mà chạy không tới đâu, tôi sẽ thường là mình sẽ thay sớm hơn, cho nên là khi mà cái nhớt nó chảy ra nó cũng không bị quá đen, cái nhớt cũ ấy ra nó cũng chưa bị quá đen lắm. Thì các anh em chơi BMW khác thì thường là mấy anh em xài nhớt gì, thay bao nhiêu lít, bao lâu thay một lần thì mấy anh em comment bên dưới nha, comment cho vui.